Công viên xin kính chào quý vị khán thính giả của VNTV. Kính thưa quý vị, xin chào đón quý vị đến với chương trình 20 phút với công viên. 20 phút với công viên, quý vị sẽ gặp được một khuôn mặt mới. 20 phút với công viên, quý vị sẽ có được một câu chuyện mới. Và đặc biệt, 20 phút với công viên, quý vị sẽ có được một cái nhìn mới trong cuộc sống của chúng ta. Kính thưa quý vị, đó là câu chuyện buổi tối hôm nay công viên xin muốn được gửi đến quý vị. Chúng ta đã bước vào những tháng ngày cuối cùng của tháng 5 và khi bước vào đầu tháng 6, ngày 5 tháng 6 này chúng ta đã chuẩn bị bước vào một cuộc bầu cử sơ bộ tổng thống mà mọi người đang hướng về một cái nhìn mới. Và buổi tối hôm nay công viên xin được hân hạnh giới thiệu đến quý vị hai khuôn mặt rất là khả ái trong cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Đó là anh Michael Vũ, là phó giám đốc điều hành của văn phòng bầu cử tại quận hạt San Diego. Welcome Michael Vũ to our show tonight. Thanks for having me. Và khuôn mặt thứ hai mà công viên xin muốn được gửi đến quý vị đó là luật sư Hoàng Kim Thoa. Công viên xin chào đón luật sư đến với chương trình 20 phút với công viên buổi tối hôm nay. Kính thưa quý vị, luật sư Hoàng Kim Thoa đã phục vụ cho ngành nghề luật sư hơn 25 năm nay và cũng là một trong những người lãnh đạo cũng như là ủng hộ rất là nồng nhiệt cho chương trình bầu cử tại cộng đồng Việt Nam buổi tối hôm nay. Và buổi tối hôm nay Michael Vũ và luật sư Hoàng Kim Thoa sẽ đến đây để chia sẻ với chúng ta những vấn đề rất là thực tế trong cuộc sống. Tại sao chúng ta cần phải bầu cử, lá phiếu của chúng ta quan trọng trong đời sống của chúng ta như thế nào? Xin kính mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện của chúng tôi. Welcome, Michael Vu, and we are so glad to have you on board with us tonight. Thank you. We know that we are walking into the election season, not just the primary in June, but also the November election. Before we get into those election, specifically, can you just have a general introduction about your office? What is the San Diego Registrar office do? Well, the importance of our offices is that we conduct and administratively handle the elections across the entire county. There's over 300 political jurisdictions that we maintain, and out of the entire county, we maintain a list of approximately 1.45 million registered voters within this county. And so everyone that needs to register to vote, anyone that's going to vote on election day, passes through our offices. And so several of the highlights of our office is that we recruit over 6,000 poll workers. We have over 1,432 voting precincts. We have a growth of our office. Our office consists of 64 permanent employees, but we have, by the time the election is through, hire almost 1,000 temporary election workers for our office. And so anything that touches the election process we do. And of course, after registering to vote and maintaining that and getting people to register to vote and voting, we also count the votes on election day. So that's, in summary, a little bit of detail about our office. Wow, thưa luật sư Kim Thoa, như vậy như là Michael Vũ vừa trình bày đó thì cái trách nhiệm của văn phòng bầu cử của quận hạt San Diego thì rất là lớn. Không những mà đưa ra một con số gọi là hơn 1,4 triệu của những cái cử tri phiếu tại San Diego, nhưng mà cũng đếm những lá phiếu, ủng hộ mọi người và đưa ra mướn tất cả những người trong những cái nơi mà cho người ta để đi bầu cử nữa. Thì trong cái cương vị là một người cố vấn trong cái ban advisory board của văn phòng phiếu thì luật sư có cái nhìn nhận như thế nào thưa luật sư? Vâng, thưa anh quan viên, tôi trước hết là xin kính chào anh Michael Vũ. Anh là vị phó giám đốc của văn phòng bầu cử của hạt San Diego, là một trong những hạt lớn nhất của nước Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ này. Và tôi rất lấy làm hân hạnh được giữ chức vụ một trong những chân cố vấn cho văn phòng bầu cử của hạt San Diego từ hơn 7 năm nay. Là khoảng năm 2004-2005 thì Bộ Tư pháp Hoa Kỳ có tới hạt San Diego để làm việc với văn phòng này để thiết lập chương trình song ngữ cho những nhóm, 4 nhóm là ngoài Anh ngữ ra là nói tiếng Mễ và người nói tiếng Phi và người nói tiếng Việt Nam. Và tôi được hân hạnh giúp họ trong việc thiết lập chương trình gọi là Language Assistance Program để mang lại tất cả những tài liệu dịch sang những ngôn ngữ đó, cũng như là giúp việc đào tạo những người nhân viên phòng phiếu để giúp cho những cộng đồng nói 3 thứ tiếng ngoài Anh ngữ này. Vâng, cảm ơn luật sư rất là nhiều. Kính thưa quý vị, chúng ta thấy rằng là nếu mà quý vị ở nhà nhận được những cái chương trình chuyển ra từ Anh ngữ ra Việt ngữ là nhờ cái sự hướng dẫn của văn phòng phiếu trong những năm tháng vừa qua, cũng như là ban cố vấn làm việc chung từ hơn 7 năm nay, phải không kính thưa luật sư? So Michael, let's go back to the primary election that we will have coming up in June. Sure. Why do we have the primary election in June?
Essentially, in a nutshell, the reason why we have a primary election is to filter down the list of candidates to go to the general election. For example, in this for this year, it's of course a big year because there's the presidential race, and various other offices. So the thought is the reason why we have a primary election is to really condense down the list of candidates for the general election ballot, anywhere from the presidential race to the U.S. senatorial race to the local races that we have even in this county. For example, we have the Board of Supervisors offices, as well as in the city of San Diego, we have the San Diego mayoral race that's up for election. And so that's the reason why we have a primary election, is to really reduce it down, refine it down to the general election ballot so people can vote. And then in certain cases, the primary election may be the general election ballot for specific offices, because in specific offices, if a candidate receives more than 50+1% of the votes, they become elected to the respective office. Thưa luật sư Kim Thoa, như là Michael Vũ vừa trình bày đó, là cái cuộc bầu cử tổng sơ bộ này đó thì rất là quan trọng, là một cái cương vị là một người cố vấn trong cái văn phòng bầu cử trong nhiều năm qua, cũng như là một người lãnh đạo trong cộng đồng Việt Nam chúng ta, cũng như là một người advocate rất là nhiều trong cộng đồng người Việt Nam chúng ta để đi bầu cử. Thì có nhiều người họ có thể có cái suy nghĩ rằng là tôi có thể chờ tới tháng 11 khi bầu cử tổng thống chính thức thì tôi mới đi bầu cử. Cái tháng 6 này thì nó là không có quan trọng lắm. Thì luật sư có cái sự suy nghĩ như thế nào, thưa luật sư? Thưa, mình là một người công dân Hoa Kỳ thì có nghĩa là mình có tiếng nói trong tất cả những kỳ bầu cử vào những chức vụ trong chính quyền Hoa Kỳ, từ những chức vụ nhỏ nhất nơi mình ở địa phương cho tới những chức vụ thật cao như là chức vụ tổng thống của toàn Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ. Thì tôi nghĩ rằng mình không thể bỏ qua những cơ hội để mình có thể mang tiếng nói ra và quyết định ai là người xứng đáng nhất để đặt vào những chức vụ đó. Vì những chức vụ đó, một khi mình đã bầu họ đã được bầu vào những chức vụ đó và đã đậu rồi, thì họ sẽ ở một cái chỗ mà họ có thể đặt ra những cái ý định, và những ý định đó, những quyết định đó của họ sẽ ảnh hưởng rất lớn trên cuộc sống của mỗi một người chúng ta. Vì thế đây là cơ hội độc nhất để chúng ta mang tiếng nói lên và nói là tôi muốn người này hoặc là tôi muốn người kia. Trong kỳ bầu cử sơ bộ này thì ví dụ như trong chức vụ tổng thống chẳng hạn, thì những đảng chúng ta có đảng Cộng hòa, có đảng Dân chủ, mỗi một đảng thì sẽ đưa ra một người để đại diện cho đảng đó. Và tới kỳ bầu cử tổng tuyển cử vào tháng 11 thì chỉ còn có 2 người đại diện của mỗi đảng đó để ra ứng cử, và dân chúng có thể chọn một là người đại diện đảng Cộng hòa, 2 là người đại diện đảng Dân chủ, hoặc là một người trong những đảng khác. Thì bây giờ đây là cơ hội để những người nào, nhất là những người nào đã có ghi danh vào trong những đảng phái, ví dụ như đảng Cộng hòa hay Dân chủ, là họ có quyền quyết định ai là cái người xứng đáng nhất trong cái đảng đó để đại diện cho đảng đó ra ứng cử tổng thống vào kỳ tổng tuyển cử. Kính thưa quý vị, như luật sư Kim Thoa vừa trình bày, công viên cảm thấy một cái điều mà chúng ta nên để ý, đó là cái lá phiếu của chúng ta đã sẽ nói lên sức mạnh của cộng đồng, cũng như là lá phiếu của chúng ta nói lên cái quyền lợi của một người công dân. Cho nên là chúng ta không nên chờ tới cái cuộc bầu cử tổng tuyển cử vào tháng 11, nhưng mà ngay tháng 6 này, trong cuộc bầu cử sơ bộ của tổng thống, chúng ta sẽ cùng chung tiếng nói của những lá phiếu khác bầu lên tất cả những người đại diện, và 2 người được cao nhất, thưa luật sư vừa trình bày, là 2 người cao nhất sẽ được đưa vào cái công cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11, phải không thưa luật sư? Hai ứng cử viên. Có thể là đó là mỗi một đảng chỉ được một người thôi, và không phải là chỉ có 2 đảng, phải không ạ, Michael Vũ? Ngoài đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ ra còn có một số các đảng khác, nhưng mà ít người biết hơn là vì có ít người ở trong những đảng đó hơn. 2 đảng lớn nhất là Cộng hòa và Dân chủ. Để trở lại với Michael Vũ đó, thì con xin hỏi là in this election, who will be qualified to go out there to cast their vote? Well, anyone at this point, this being past the registration deadline, so anyone that is registered to vote. So how do you register to vote? So anyone that's a voter had to been a U.S. citizen, number one, had to been 18 years of age by the time they get to be on election by the time the election day arrives, which is June 5th. And then a resident of the county. Those are the individuals that are going to be able to cast a ballot on election day. Thưa quý vị, như Michael Vũ vừa trình bày, là tất cả chúng ta là những người mà đã ghi danh để đi bầu, hoặc là người
người dân cư tại quận hạt San Diego thì sẽ có đủ tiêu chuẩn cũng như là 18 tuổi trở lên để tiêu chuẩn để đi ra bầu cử trong ngày 5 tháng 6 tới đây. Và trước khi chúng ta xin nghỉ sau phần thông tin thương mại, xin quý vị đừng rời máy, chúng tôi sẽ trở lại trong giây lát để chào đón quý vị trở lại một lần nữa để nói hoàn huyên tiếp về những công việc bầu cử trong những tháng tới gần đây. Xin quý vị đừng rời máy và xin trở lại với quý vị trong giây lát. Quý vị cần mua nhà đẹp bán nhà nhanh, hãy gọi ngay Nguyên Coronado, chuyên viên địa ốc ở San Diego gần 30 năm qua, quảng cáo rộng rãi trên toàn nước Hoa Kỳ và cả thế giới, sẽ giúp quý vị bán nhà nhanh qua hệ thống tinh vi networking để xem tất cả những căn nhà quý vị muốn xem, dù bất cứ công ty địa ốc nào đang bán hoặc ở bất cứ địa điểm nào. Mua nhà qua Nguyên Coronado, quý vị sẽ được hướng dẫn phong thủy hoàn toàn miễn phí. Nguyên Coronado giúp quý vị thương lượng với ngân hàng short sale. Nguyên Coronado 858 456 9443, email nguyên@nguyên-coronado.com. Để có được một nghề ổn định với lợi tức cao mà chỉ trong một thời gian ngắn, xin mời đến trường thẩm mỹ Trà My, trường chuyên môn dạy về tóc, nail, facial và massage therapy. Có chương trình tài trợ của chính phủ, có nhiều khách walk-ins cho học viên thực tập, thầy cô dạy tận tâm, trường lớp khang trang, nhiều máy móc tối tân, tỷ lệ thi đậu rất cao. Trường thẩm mỹ Trà My, 5911 University Avenue, 619 229 8188 và 641 Broadway Escondido, 760 233 3888. Quý vị muốn chọn một bác sĩ gia đình tận tâm chăm sóc sức khỏe cho mình, xin mời đến với văn phòng bác sĩ Nguyễn Linh Kiều. Quý vị sẽ rất hài lòng với một phòng mạch mới xây cất thật khang trang, rộng lớn và tiện nghi, với nhân viên tiếp đón bệnh nhân niềm nở, ân cần và đặc biệt quý vị sẽ rất yên tâm khi đã chọn cho mình một vị bác sĩ gia đình thật nhiệt thành và kiên nhẫn với bệnh nhân. Phòng mạch bác sĩ Nguyễn Linh Kiều tọa lạc tại 3575 Euclid Avenue, điện thoại 619 284 1400. Quang Vinh xin chào đón quý vị khán thính giả trở lại với chương trình 20 phút với Quang Vinh. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa hoàn huyên trong những vấn đề nói về chương trình bầu cử sẽ được tổ chức vào ngày 5 tháng 6 tới đây. Và xin trở lại với Michael Vũ và luật sư Kim Thoa. Michael, let's go back to the voting process. Do they have different options for their vote? You know, when they want to go cast their ballot, do they have to go to the voting poll, or can they do it from home? What are the options available for them? Absolutely, there's a variety of options that a voter can take. Number one, traditionally, people have gone to a polling place. That is, they have to get into their car and they have to go to the polling place, whether that be a home or a business or some other location. But more and more, people are taking another option, and that other option is voting by mail. And what is voting by mail? Essentially, it's applying through our office that they say that they want to receive their ballot into the mail in the specific language that they want. And in this case, if they want it in Vietnamese, they could get their ballot through the mail in Vietnamese and at the comfort of their home, cast their ballot. And if they need assistance, either research the candidates or the respective measures that are going to be on the ballot, or ask for assistance on what certain things mean, and cast it at their convenience at their own time. And then put it in an envelope and then send it through the post office back to our office, and then where we will validate it and count it. So that's another option. Or another option is coming into our office. So voting by mail occurs 29 days before the election. And so it gives an opportunity for people who are maybe out of town, who may not be able to make it to the polling place, to really conveniently cast their ballot and do so in the comforts of their home. Thưa luật sư Kim Thoa, như Michael Vũ vừa trình bày, chúng ta thấy rằng là nhờ cái sự mà lãnh đạo trong cộng đồng Việt Nam của chúng ta với những người lãnh đạo giống như là luật sư ở đây giúp cho cộng đồng Việt Nam chúng ta có được những lá phiếu bằng tiếng Việt Nam, thì Michael Vũ trình bày là chúng ta có thể tới ngay cái nơi bầu cử, chúng ta bầu cử ngay lúc đó, hoặc là cũng có thể làm bầu cử tại nhà và gửi cái lá phiếu đó. Thì khi mà những cái lá phiếu đó mà những người mà bầu cử tại nhà, thưa luật sư, thì luật sư cái lá phiếu đó bằng tiếng Việt Nam để cho họ bầu luôn hay là sao thưa luật sư? Dạ, thưa, lúc mà quý vị cử tri ghi danh thì Michael, do you have a registration form right here? Trên cái tờ application gọi là voter registration form, là phiếu để ghi danh là cử tri đi bầu, thì có một chỗ để hỏi là quý vị có muốn bầu bằng thư không? Và nếu mà quý vị muốn bầu bằng thư thì check cái box là somewhere on here there's a place for to register to vote by mail. Và nếu mà quý vị muốn bầu bằng thư thường trực luôn, tức là không bao giờ cần phải hỏi lại nữa, tôi chỉ hỏi một lần, tôi chỉ xin một lần thôi, là suốt trong thời gian tôi ở cái hạt này là bao giờ tôi cũng bầu bằng thư hết. Thì check cái box đó gọi là permanent mail ballot, là lúc trong bất cứ kỳ bầu cử sắp tới nào là quý vị cũng sẽ nhận được một
phiếu để bầu bằng thư giống như tôi đây. Vâng. Vì tôi đã xin để được làm một người đi bầu bằng thư thường trực luôn. Thành ra ví dụ như đây là một cái mẫu của một cái phiếu bằng thư. Tôi sẽ nhận được cái phong bì như thế này, và trong phong bì lúc tôi mở ra thì tôi sẽ có một cái gọi là official ballot, Vâng. là Một cái danh sách để cho chúng ta để bầu cử những cái ứng cử viên trong đó mà chúng ta muốn bầu ở trong đó. Vâng. Thì đây là cái mẫu này tôi sẽ có thể bầu bất cứ lúc nào. Vâng. Là như ông Michael Vũ vừa nói, là trong vòng 29 ngày trước ngày mùng 6 ngày 5 tháng 6 Vâng. là có thể bất cứ ngày nào trong 29 ngày đó là đều có thể gửi nhận được và gửi đi những lá phiếu này. Vâng. Và tôi có thể bầu ở nhà, và có thể 2-3 ngày tôi suy nghĩ, lấy ra lấy vào tùy theo, không có cần phải đi đâu và không có cần phải đứng xếp hàng. Vâng. Tốn xăng, hoặc là thêm nữa là ngày đó, cái ngày mùng 5 tháng 6 là bình thường tôi đi làm. Vâng. Thành ra là tôi không cần phải mất thì giờ để đi tới phòng phiếu. Sau khi mà tôi đã bầu xong rồi, và tôi sẽ bỏ lá phiếu đó vào trong phong bì như thế này và sẽ gửi qua bưu điện. Vâng. Nếu mà tôi không muốn gửi qua bưu điện vì tôi muốn chắc chắn là ở văn phòng bầu cử nhận được, thì tôi cũng có thể vào ngày 5 tháng 6 đem cái lá phiếu này tới bất cứ của một địa điểm đầu phiếu nào cũng có thể được, phải không ạ? Yeah. So Michael, let's go back to the option of the voting. Let's say people who want to do mail ballot. Yes. When is the deadline for them to apply for that? Is there a deadline that they There need is a deadline to apply for a mail ballot. So as Ji Kim talked about, you can apply permanently, where whenever there's an election in your area, we will automatically send you a ballot. But in the case where you are not a permanent mail ballot voter, you can apply for each election. And so that deadline is going to be for this upcoming June 5th election is going to be May 29th. May 29th, which is And so Monday. That's exactly right. Actually, it's Tuesday. Tuesday, yes. Kính thưa quý vị, nếu mà chúng ta không muốn phải đi qua quá trình mà mỗi một lần tới bầu cử chúng ta phải đi ra đi vô hoài như là luật sư Kim Thoa vừa trình bày, quý vị sẽ mark trong cái box gọi là permanent, thì hàng năm nếu mà quý vị không thay đổi địa chỉ của mình thì quý vị sẽ nhận được cái lá phiếu đó và quý vị sẽ tiện việc làm ở nhà. Let's say some people just like me, I love to walk to the voting poll. Yes. I love that feeling, you know, you go in there, you cast your ballot. Như công viên vừa trình bày, công viên rất là thích tới cái nơi bầu cử, nó có một cảm giác rất là đặc biệt. But you know, how do they find out if there's a voting poll with the bilingual staff available where they want to go? How do they find that out? So I think the easiest way to determine whether or not someone is speaking another language other than English, bilingual, in some cases trilingual, because we offer other languages like Filipino, Chinese will be the very first time for this election, this upcoming election. It'll be a historical for the Chinese American community, or Spanish is what we also offer. Those folks can find out by contacting our office to determine whether or not their polling place will have a bilingual poll worker there. So if they want to, our telephone number is 858-565-5800, and we can tell you whether or not there's going to be a bilingual poll worker provided there. Now, if there isn't a bilingual poll worker there, know that at each polling locations throughout the county, so in this case, the 1,432 polling places we have, will have at minimum a copy of the ballot available to them. Now, the other side to this also, just because we don't have bilingual poll workers at every single one of our polling location, if they do walk in and they do need assistance, they have the capability of contacting our office, and we will get someone who can speak the language and assist them through that process. Perfect. Kính thưa quý vị, Michael Vũ vừa trình bày một cái điểm rất là quan trọng mà quý vị nên để ý, đó là nếu quý vị là những người giống như Quang Viên hay là có thể nói là luật sư Kim Thoa hồi xưa muốn đi ra ngay chỗ mà bầu cử để có cảm giác là mình bỏ cái lá phiếu chúng ta vô đó, thì quý vị mà muốn biết là cái nơi đó có những nhân viên phòng phiếu nói tiếng Việt Nam hay không, quý vị có thể liên lạc với số điện thoại là 858 565 5800 thì sẽ cho quý vị biết những cái nơi nào có những nhân viên phòng phiếu nói bằng tiếng Việt Nam để giúp cho chúng ta có thể có được giúp bầu cử một cách được đúng hơn và làm đúng những phương chức của chúng ta cần phải làm. So we're talking about bilingual staff available. Are you in the process of
hiring temporary workers, voting workers to help out with this process? How does that work? We do for the bilingual poll workers, and I appreciate you giving me the opportunity to talk about the bilingual poll workers. And Ji Kim Twa has been very essential with our office in terms of advocating for everything dealing with the language services program, but particularly in the assistance of recruiting the bilingual poll workers. So back in 2004, where we were brought on and implemented the Vietnamese language program within the Registrar of Voters office. At that time, we needed 111 bilingual Vietnamese poll workers. We are now at 248. So we, go to the future here and sit to current days, and we're double that amount and increasing that number. So I think the Vietnamese American population is growing, and more people are participating civically through the ballot and the democratic process and the electoral process. And so now we're getting to this point where we need 248. Well, with 248 individuals that we need to have some type of bilingual Vietnamese skill sets, we always need people to participate. So if you are a bilingual poll worker, and specifically in Vietnamese, we would want you to contact our office at the number that you gave, the 858-565-5800, and we will recruit you, we will train you, we will even give you a stipend. You get paid anywhere from $75 to $175. Wow, so there is some degree of an incentive, but I think the other side to this also, once the Vietnamese program came into light, I'm so proud to see how many people we have returning to become a bilingual poll workers, because they appreciate the day, they see the purpose behind the voting process. And so we appreciate those individuals that have participated in the past, who will participate for this June 5th election and continue to participate for future elections. And then the other side to this also, it has become a great opportunity for our young individuals, the youth, to get involved with the process and to become really civically engaged in the democratic and electoral process. Right. Thưa quý vị, vì thời gian không cho phép nhiều, nhưng mà hy vọng rằng là câu trả lời của Michael Vũ vừa qua đã gửi cho chúng ta biết rõ rằng là cái quan trọng của tầm làm việc chung với văn phòng phiếu là như thế nào. Không những chỉ là một cái cơ hội để chúng ta giúp cho cộng đồng của chúng ta hiểu rõ nhiều hơn về công cuộc bầu cử này, nhưng mà cũng là một phần chúng ta góp sức vào trong công việc của cộng đồng và xã hội của chúng ta. I would love to chit chat with you two more và cùng hàn huyên với luật sư Kim Thoa nhiều hơn nữa, nhưng mà thời gian không có cho phép, cho nên we're gonna put a stop right here, và hy vọng trong tương lai Quang Viên sẽ có cơ hội mời Michael Vũ và luật sư Kim Thoa trở lại để cùng hoàn huyên với quý vị khán thính giả trong những vấn đề trong tương lai. Một lần nữa cảm ơn luật sư Kim Thoa rất là nhiều, cũng như là thank you Michael Vũ very much for coming here tonight. Và kính thưa quý vị, hy vọng rằng 20 phút với Quang Viên đã mang lại một niềm vui mới với gia đình quý vị. 20 phút với Quang Viên đã mang lại một kiến thức mới với quý vị, và 20 phút với Quang Viên mang lại một cái nhìn mới quý vị. Xin kính chúc quý vị một buổi tối thật là an lành và chung vui với gia đình. Xin kính chào quý vị. Xin cảm ơn.